không phải sinh ra ở Hà Nội, nhưng mà anh lớn lên và đã có những cái tháng ngày tuổi trẻ của mình tại mảnh đất đó. Và có rất là nhiều các ca khúc hay về Hà Nội. Nhưng mà thật sự thì thời gian gần đây thì anh đang rất là yêu thích một ca khúc. Và anh cảm thấy, cảm nhận được là có mình ở trong đó. Ca khúc với tựa đề là Hà Nội 12 mùa hoa đã được thể hiện rất là thành công từ các anh chị nghệ sĩ. Tháng riêng hoa đào bừng nở, đón xuân khoe sắc hồng tươi. Tháng hai hoa ban ngập tràn, tên biết những gương mặt phố. Thật sự thì sau khi mà đạt giải quán quân của giọng hát Việt năm 2018 thì lúc đấy anh đã có rất là nhiều những cái sự phân vân, những cái sự đắn đo, bởi vì là dù gì thì mình cũng đã gắn bó với cả mảnh đất ấy rất là lâu rồi và có rất là nhiều những cái kỷ niệm đẹp. Và cái lúc mà quyết định là rời Hà Nội để vào Sài Gòn lập nghiệp thì lúc đấy khi mà bước chân đến sân bay thì anh đã khóc. Khóc không phải vì biết được là mình có thể là mình vào Sài Gòn thì mình vẫn có thể ra Hà Nội để chơi được, nhưng mà không hiểu tại sao lúc đấy rất là xúc động. Và thật sự là chưa bao giờ anh nghĩ đến là anh sẽ rời xa Hà Nội cả. Và đến tận bây giờ, mình vẫn chưa quen với cái cảm giác ấy. Và nó vẫn còn đang rất là kiểu xuyến sao, luôn nhớ về Hà Nội. Mùa hoa tháng năm cháy rực phường đỏ, hồ Tây ngát hương mùa sen tháng sáu, ngập tràn lối đi hoa sầu tháng bảy. Trở về tuổi thơ hoa xuân tháng tám. Nhạc sĩ Phú Quang thì cũng có một câu rất là hay, đó là vội vã trở về, vội vã ra đi. Sau nhiều lần như vậy thì mỗi một lần mình về lại Hà Nội thì mình đều không muốn đi, mình đều muốn ở lại. Và mỗi một lần mà anh xách vali từ Hà Nội để về lại Sài Gòn thì nó rất là hụt hẫng, nó rất là trống rỗng. Và qua đấy thì anh cũng muốn thể hiện một ca khúc về Hà Nội để như gửi cái nỗi nhớ về Hà Nội, cũng như là gửi tất cả các tâm tình dành tặng đến cho tất cả các khán giả luôn yêu thương anh, những bạn bè, những anh chị em, người thân của anh đang ở tại Hà Nội. Một ca khúc đó, như anh cũng đã nói là thấy được mình ở trong đó, thấy được cái tâm tư tình cảm của mình ở trong đó. Ca khúc với tựa đề Hà Nội 12 mùa hoa. Mọi người cùng chờ đón xem với anh nhé.